chào quý vị khán giả, tôi là Thu Thủy, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC hôm nay. Bản tin ngày 3 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Sau hàng loạt diễn biến gần đây của Trung Quốc từ việc rò rỉ hình ảnh vệ tinh cho thấy hơn 100 hầm chứa tên lửa cho đến lễ kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc, Mỹ tuyên bố sẽ để mắt đến khả năng hạt nhân và tuyên bố đanh thép của Chủ tịch Tập. Cùng lúc đó, Hải quân Mỹ đăng ảnh nhắc nhở Trung Quốc về uy lực của siêu tàu sân bay. Bất chấp nhiễu loạn từ nước đối thủ, Trung Quốc vừa đạt được bước tiến đột phá khi chế tạo laser mạnh nhất hành tinh. Trong một thông tin có thể gây gia tăng sóng gió giữa Trung Quốc và hòn đảo Đài Loan khi Lithuania đặt văn phòng đại diện tại Đài Loan và các nước châu Á. Trở lại với nước Mỹ, truyền thông đưa tin Mỹ đã chính thức rút khỏi căn cứ lớn nhất ở Afghanistan. Nga mạnh mẽ bác bỏ cáo buộc nhúng tay vào cuộc tấn công mạng của Hoa Kỳ. Mỹ tiếp tục gửi tín hiệu về cuộc gặp tới Triều Tiên bất chấp sự lạnh nhạt. Những thông tin đáng chú ý khác, Tổng thống Hàn Quốc đã âm thầm trao đổi thư từ với lãnh đạo Triều Tiên trước cuộc gặp Tổng thống Mỹ. Giám đốc tài chính của Trump Organization kiên quyết không nhận tội. Richard Branson đặt mục tiêu đánh bại Jeff Bezos trong cuộc đua vào vũ trụ. Tượng các nữ hoàng Anh bị lật đổ khi người Canada phẫn nộ vì cái chết của trẻ em bản địa. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 3 tháng 7 ngay sau đây. Thưa quý vị, khi chứng kiến Trung Quốc có hàng loạt động thái như phát triển hơn 100 hầm chứa hạt nhân, sẵn sàng đối đầu với hệ thống phòng thủ của Mỹ, hay những tuyên bố đanh thép của Chủ tịch Tập Cận Bình trong buổi lễ kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc, thầy đập nát kẻ thù, phía Hoa Kỳ đã chính thức tuyên bố đã để mọi hành động của Bắc Kinh vào tầm mắt. Cụ thể, sau khi hay tin về hơn 100 hầm chứa tên lửa bí ẩn tại một khu vực sa mạc ở miền Tây Trung Quốc, bị lộ qua hình ảnh vệ tinh của Trung tâm Nghiên cứu Không phổ biến vũ khí hạt nhân James Martin, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ Ned Price đã bày tỏ lo ngại về tốc độ phát triển vũ khí hạt nhân và rằng đã tới lúc Mỹ xem trọng giải quyết vấn đề này. Ông Ned Price nói Trung Quốc đã thay đổi tư duy chiến lược của mình khi từ duy trì khả năng hạt nhân ở mức răn đe tối thiểu trong suốt hàng thập kỷ qua, giờ đây ngày càng gia tăng hơn trong kế hoạch phát triển vũ khí hạt nhân của mình. Những báo cáo này và những phát triển khác cho thấy kho vũ khí hạt nhân của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa sẽ phát triển nhanh hơn và ở mức cao hơn những gì có thể dự đoán trước đây. Sự tích tụ này đang gây lo ngại. Nó đặt ra câu hỏi về ý định của Trung Quốc. Và đối với chúng tôi, sự phát hiện lần này là tín hiệu để Mỹ bật lại các chế độ cảnh giác cao độ, cũng như nỗ lực theo đuổi các biện pháp thực tế để giảm thiểu rủi ro hạt nhân. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ cũng nói thêm rằng Tổng thống Joe Biden đã ưu tiên sự ổn định chiến lược trong mối quan hệ với Tổng thống Nga Vladimir Putin là hoàn toàn có lý do, và chắc chắn những chiến lược tương tự cũng sẽ áp dụng với một cường quốc nổi lên với sức mạnh hạt nhân như Trung Quốc. Đặc biệt, ông Price cũng nhấn mạnh, Hoa Kỳ đã đặt các phát biểu của nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình tại buổi lễ kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc vào trạng thái đáng lưu ý, nhưng sẽ không bình luận về các chi tiết cụ thể. Trong bài phát biểu của mình, ông Tập cảnh báo rằng các thế lực nước ngoài cố gắng bắt nạt Trung Quốc sẽ bị đập nát và cam kết xây dựng quân đội của Trung Quốc. Ông Tập cũng cam kết thống nhất Đài Loan, đồng thời cho biết ổn định xã hội sẽ được đảm bảo ở Hồng Kông. Cùng lúc đó, việc bảo vệ an ninh và chủ quyền của Trung Quốc cũng sẽ được bảo đảm. Không chỉ đáp trả Trung Quốc bằng lời nói, Mỹ thậm chí còn có một động thái hăm dọa thẳng thừng hơn. Hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ đã phản ứng bằng cách đăng một bức ảnh lên mạng xã hội cho thấy tàu sân bay USS Independence tuần tra phía đông Đài Loan trong cuộc khủng hoảng eo biển Đài Loan lần thứ 3. Có thể nói cho đến nay, hình ảnh các cụm tàu chiến Mỹ dàn hàng trấn tại eo biển Đài Loan năm đó vẫn luôn là nỗi ám ảnh của Trung Quốc. Trong bài đăng trên Facebook, hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ viết, bức ảnh dành cho sự độc lập và tất cả những ai đã chung tay duy trì nó. Lật lại dòng lịch sử, chính phủ Hoa Kỳ vào cuộc khủng hoảng eo biển năm 1996 đã phản ứng bằng cách dàn dựng màn trình diễn sức mạnh quân sự khủng của Hoa Kỳ ở châu Á. Tổng thống Clinton khi đó đã ra lệnh cho các tàu bổ sung vào khu vực, bao gồm 2 cụm tác chiến tàu sân bay do USS Nimitz và USS Independence dẫn đầu, đã có mặt trong khu vực cùng với tàu tấn công đổ bộ USS Beluga. Bắc Kinh năm đó gần như choáng ngợp trước những siêu tàu sân bay, để rồi phải ngậm ngùi thừa nhận không đủ sức ngăn cản Washington hỗ trợ Đài Loan khi xung đột nổ ra. Trở lại với động thái hiện tại, ngoài đăng ảnh nhắc nhở Trung Quốc, một quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ được CNA trích dẫn cho biết, để đáp trả, Mỹ sẽ tiếp tục hỗ trợ giải quyết hòa bình các vấn đề xuyên eo biển. Người phát ngôn sau đó nhấn mạnh, Mỹ kêu gọi Bắc Kinh ngừng áp lực quân sự, ngoại giao và kinh tế đối với Đài Loan, và thay vào đó tham gia vào các cuộc đối thoại có ý nghĩa.
Bất chấp lời ra tiếng vào trên trường quốc tế, không thể chối bỏ việc Trung Quốc đang đạt được những bước tiến về công nghệ quân sự, khiến cho các đối thủ ái ngại. Mới đây nhất, nhóm nghiên cứu ở Thượng Hải đã đạt được một bước nhảy vọt về công nghệ cho phép họ chế tạo tia laser mạnh nhất hành tinh, hơn 10.000 lần so với tất cả các lưới điện trên thế giới cộng lại. Từ đây sẽ mở ra những cánh cửa đột phá không tưởng giúp Trung Quốc tiếp cận những nghiên cứu đặc biệt. Với sự phát triển tia laser mạnh nhất hành tinh, trạm ánh sáng cực đại thuộc Viện Quang học và Cơ học Thượng Hải có thể mở rộng nghiên cứu vật liệu mới, thuốc và năng lượng tổng hợp hạt nhân. Liu Jun, một thành viên của trạm ánh sáng cực đại thuộc Viện Quang học và Cơ học Thượng Hải, cho biết việc tăng sức mạnh của một chùm tia laser không hề đơn giản, bởi năng lượng đầu vào rất cao, có thể làm hỏng các thành phần quang học như tinh thể, thấu kính và gương. Để vượt qua vấn đề cháy, các nhà khoa học sẽ làm nhiễu xạ chùm tia đầu vào thành một dải màu rộng và bơm vào những chùm tia đầy màu sắc một lượng năng lượng tương đối nhỏ mà phần cứng có thể chịu đựng được. Sau đó họ sẽ nén chúng trở thành một chùm tia, khiến cho sức mạnh của nó được khuếch đại đáng kể. Quy trình nén tia này là một trở ngại cho các nhà khoa học trên thế giới trong nhiều thập kỷ vì tiêu tốn nguồn năng lượng quá lớn. Trong một bài báo dài 19 trang được xuất bản trên tạp chí Optics Express vào tháng 5, Liu và các đồng nghiệp của ông đã đề xuất một thiết kế laser công suất cao, giúp chia nhỏ quy trình nén thành các bước mà họ cho rằng sẽ cắt giảm cường độ năng lượng xuống mức an toàn cho máy nén, trong khi triệt để tăng công suất phát của thiết bị laser. Theo Liu, bước đột phá này đã tạo ra một cơ hội mới cho dự án mang tên Cell, đang được xây dựng ở Thượng Hải. Được biết đó là một dự án trị giá 100 triệu đô la, với kế hoạch ban đầu dự định sử dụng 4 chùm tia laser độc lập để đạt được sản lượng điện mục tiêu. Nhưng với công nghệ mới, một chùm tia là đủ, nhờ vậy chi phí cũng sẽ giảm. Nhiều nhà vật lý tin rằng khi hoàn thành vào năm 2023, cơ sở Cell sẽ mở ra cánh cổng dẫn đến một thế giới khám phá vật lý mới, cho phép các nhà khoa học nhìn thấy các hiện tượng vật lý mà trước nay chỉ tồn tại trong lý thuyết. Một nhà khoa học laser của Viện Vật lý thuộc Học viện Khoa học Trung Quốc ở Bắc Kinh cho biết cơ sở laser mới của Thượng Hải sẽ củng cố vị trí dẫn đầu của Trung Quốc trong cuộc đua laser công suất cao. Một nhóm nghiên cứu ở Nga, châu Âu và Hoa Kỳ đã đề xuất các dự án tương tự, nhưng không có dự án nào nhận được đủ tài trợ từ chính phủ của họ. Trong một động thái khác liên quan đến Đài Loan, thưa quý vị, Lithuania đã công bố kế hoạch thành lập văn phòng đại diện tại Đài Loan và một số quốc gia châu Á khác nhằm mở rộng thị trường xuất khẩu, tăng cường và đa dạng hóa mối quan hệ ngoại giao kinh tế với khu vực châu Á. Động thái này có thể gây ra không ít sóng gió trong bối cảnh mối quan hệ giữa Trung Quốc và Đài Bắc đang vô cùng căng thẳng. Hiểu rõ được điều này nên Bộ trưởng Ngoại giao Lithuania, ông Gabrielius Landsbergis khẳng định, mục đích của chính sách là tăng cường thông thương với khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương vì lợi ích của Lithuania chứ không nhằm chống lại Trung Quốc. Theo đánh giá, bước đi mới này được xem là cách thiết thực, giúp cho nền kinh tế của Cộng hòa Lithuania bớt phụ thuộc vào thị trường Trung Quốc, từ đó tránh khỏi các áp lực chính trị từ phía cường quốc này. Ông Landsbergis cũng đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thúc đẩy sự dân chủ và tự do ở một số khu vực, kết hợp với nhiệm vụ đẩy mạnh xuất khẩu của quốc gia Baltic. Chủ trương này đã được ông đề cập trong một cuộc họp trực tuyến có sự tham gia của 62 quan chức. Góp mặt trên thị trường thương mại ở châu Á-Thái Bình Dương là một ưu tiên trong chương trình ngoại giao của quốc gia Bắc Âu này. Ngoài việc thành lập đại sứ quán tại Úc, nước này cũng đang lên kế hoạch mở văn phòng tại Đài Loan, Hàn Quốc và Singapore. Các báo cáo cho thấy Lithuania đang xúc tiến mở một văn phòng đại diện tại Đài Loan trong năm nay, đồng thời cả hai bên cũng đã bày tỏ sự thiện chí. Không chỉ vậy, Lithuania còn cam kết gửi 20.000 liều vaccine chống Covid và Đài Loan đã đáp lại thông qua các khoản quyên góp và quà tặng từ thiện. Một thông tin đáng chú ý khác, trong tuần này, đài truyền hình Afghanistan trích dẫn một phát ngôn viên quân đội Hoa Kỳ giấu tên, đưa tin rằng căn cứ quân sự lớn nhất của Hoa Kỳ ở Afghanistan, căn cứ không quân Bagram, sẽ được bàn giao cho lực lượng an ninh Afghanistan. Điều này đánh dấu các lực lượng Mỹ đã chính thức rời khỏi căn cứ Bagram sau gần 20 năm. Jennifer Griffin, phóng viên an ninh quốc gia của First News cho biết, các lực lượng Mỹ đã rời căn cứ không quân Bagram ở Afghanistan trong khuôn khổ cuộc rút lui toàn diện đang diễn ra. Tuy nhiên, hãng tin AP cũng trích dẫn một nguồn tin cho biết, chỉ huy dẫn đầu của Mỹ tại Afghanistan, tướng Austin Miller nói rằng, vẫn giữ tất cả các khả năng và quyền hạn để bảo vệ lực lượng. Hoa Kỳ và các đồng minh NATO của họ cũng đã phát động một chiến dịch quân sự ở Afghanistan vào năm 2001, một phần của chiến dịch tự do bền vững nhằm đáp trả các cuộc tấn công vào ngày 11 tháng 9 năm 2001. Washington và Taliban đã ký một thỏa thuận hòa bình vào tháng 2 năm 2020, trong đó quy định việc rút lui tất cả các lực lượng vũ trang nước ngoài ra khỏi Afghanistan để đổi lấy việc Taliban xoa dịu bạo lực và đảm bảo rằng đất nước sẽ không trở thành nơi bao che cho những kẻ khủng bố. Trước đó, chính quyền của ông Biden hứa sẽ hoàn tất việc rút quân vào tháng 5, nhưng sau đó ông Biden đã kéo dài thời hạn đến ngày 11 tháng 9, chấm dứt hoạt động kéo dài hơn 20 năm ở quốc gia châu Á này.
Vào cuối tháng 6, các phương tiện truyền thông đưa tin rằng Mỹ có thể hoàn thành việc rút quân nhưng vẫn giữ lại số lượng 1.000 binh sĩ để bảo vệ an toàn sân bay và sự hiện diện ngoại giao của Mỹ. Liên quan đến những lời tố cáo qua lại về vấn đề an ninh mạng giữa Mỹ và Nga, mới đây chính quyền của ông Putin đã bị Cơ quan An ninh Quốc gia Hoa Kỳ, gọi tắt là NSA, cáo buộc thực hiện hàng loạt cuộc tấn công mạng nhằm vào các cơ sở chính phủ và tư nhân ở Hoa Kỳ, cũng như các nước khác. Trước thông tin bất lợi này, Đại sứ quán Nga đã mạnh mẽ cho rằng đây là cáo buộc vô căn cứ và yêu cầu phía Mỹ phối hợp bảo vệ an ninh không gian mạng quốc tế. Đầu tuần này, Cơ quan An ninh Quốc gia NSA, Cơ quan An ninh mạng và Cơ sở Hạ tầng CISA, Cục Điều tra Liên bang FBI và Trung tâm An ninh mạng quốc gia của Vương quốc Anh NCSC đã công bố một báo cáo trong đó cáo buộc các cơ quan tình báo Nga đã thực hiện hàng loạt cuộc tấn công mạng trong năm 2019-2021. Ngay lập tức, Đại sứ quán Nga đã bày tỏ quan điểm trên trang Facebook của mình với nội dung: "Chúng tôi hoàn toàn phủ nhận cáo buộc rằng các cơ quan của chính phủ Nga đã tham gia những cuộc tấn công vào các cơ sở chính phủ và tư nhân của Hoa Kỳ, cũng như các nước khác. Chúng tôi nhấn mạnh rằng nước Nga luôn ưu tiên đấu tranh chống lại tội phạm trên không gian mạng, và đây cũng là một phần không thể thiếu trong chính sách của nhà nước nhằm chống lại mọi loại tội phạm. Một loạt các công cụ thực thi pháp luật đã được áp dụng để thực hiện điều này." Phái đoàn ngoại giao của nước này cũng hy vọng rằng phía Mỹ sẽ xóa bỏ các cáo buộc vô căn cứ và tập trung phối hợp chuyên môn với các chuyên gia của Nga để tăng cường an ninh thông tin quốc tế, đặc biệt kêu gọi Hoa Kỳ nỗ lực hỗ trợ chống lại tội phạm trên mạng không gian trong bối cảnh liên tục gia tăng các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng quan trọng của Nga xuất phát từ Mỹ. Trong lúc đó, Mỹ cũng vừa thực hiện một động thái mới gửi đến quốc gia luôn trong trạng thái ẩn mình trên trường quốc tế là Triều Tiên. Hãy cùng Thu Thủy theo dõi ngay sau đây. Tờ Yonhap của Hàn Quốc cho biết, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ Ned Price đang tiếp tục phát tín hiệu hy vọng một phản ứng mang tính xây dựng từ Triều Tiên, vì Mỹ luôn sẵn sàng kết nối với quốc gia này bất cứ lúc nào và ở bất cứ đâu. Phát biểu của ông Price được đưa ra sau khi đặc phái viên Mỹ về Triều Tiên Sung Kim trước đó cũng khẳng định Mỹ sẵn sàng gặp Triều Tiên mọi lúc mọi nơi mà không cần điều kiện tiên quyết. Đại sứ Sung Kim, đặc phái viên của chúng tôi về Triều Tiên, gần đây đã đến Hàn Quốc, nơi ông ấy gặp các quan chức Hàn Quốc. Và tại đó, ông Sung Kim nhắc lại rằng chúng tôi chuẩn bị mọi lúc mọi nơi để tham gia ngoại giao với Triều Tiên và chúng tôi đang chờ phản ứng mang tính xây dựng từ Triều Tiên. Kể từ khi ông Joe Biden nhậm chức tổng thống, Mỹ đã nỗ lực liên lạc với Triều Tiên, thế nhưng tất cả nhận lại chỉ là sự ngó lơ của quốc gia bí ẩn này. Thậm chí em gái của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un, bà Kim Yo-jong, nói rằng hy vọng đối thoại của Mỹ sẽ đối mặt với sự thất vọng lớn. Bất chấp sự lạnh nhạt này, ông Price cho biết Mỹ tiếp tục tin rằng đối thoại là cách tốt nhất để tiến tới phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên. Chúng tôi tin rằng thông qua cam kết thực tế, rõ ràng với các đồng minh và đối tác của chúng tôi và với Triều Tiên, chúng tôi có thể đạt được tiến bộ trên những gì vẫn là mục tiêu của chúng tôi, và đó cuối cùng là phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Đó là điều chúng tôi đang tập trung vào. Nếu chính quyền ông Biden nỗ lực phát tín hiệu tích cực với Triều Tiên, thì ở phía Hàn Quốc, Tổng thống Moon Jae-in cũng đang làm điều tương tự. Nguồn tin từ Reuters vừa tiết lộ một cuộc trao đổi thư kín đáo đã được thực hiện giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un vào thời điểm trước cuộc gặp giữa ông Moon và ông Biden hồi tháng 5. Theo nguồn tin, Tổng thống Moon đã gửi một lá thư cho lãnh đạo Kim để thảo luận về các cách tổ chức hội nghị thượng đỉnh Hàn Triều, bao gồm cả trực tuyến nếu có thể. Vào tháng 1 năm nay, ông Moon cũng từng đề xuất một cuộc gặp ảo với phía Triều Tiên do ảnh hưởng của đại dịch coronavirus. Tuy nhiên, hiện không rõ phía lãnh đạo Kim đã có phản ứng như thế nào. Được biết, Tổng thống Moon đã hy vọng nhân cuộc gặp với Tổng thống Biden để làm sống lại các cuộc đàm phán bị đình trệ với lãnh đạo Kim và thúc giục Washington xử lý vấn đề phi hạt nhân hóa một cách khẩn trương hơn. Và kết quả tốt đẹp là nguyên thủ hai quốc gia Mỹ-Hàn đều bày tỏ sẵn sàng can dự với Triều Tiên sau cuộc gặp hồi tháng 5. Tuy nhiên, ông Biden cho thấy không có ý định nới lỏng các lệnh trừng phạt, phù hợp với yêu cầu lâu nay của Bình Nhưỡng. Do vậy, ông Biden khẳng định rằng ông không ảo tưởng về khó khăn trong việc khiến lãnh đạo Kim từ bỏ vũ khí hạt nhân. Văn phòng của ông Moon đã không trả lời ngay lập tức các yêu cầu bình luận. Các cuộc đàm phán về phi hạt nhân hóa giữa Triều Tiên và Hoa Kỳ đã bị dừng lại kể từ cuộc gặp thượng đỉnh thất bại lần thứ hai của ông Kim vào năm 2019 với người tiền nhiệm của ông Biden, cựu Tổng thống Donald Trump. Điều đó dẫn đến mối quan hệ liên triều trở nên căng thẳng vì Tổng thống Moon đã đề nghị đóng vai trò hòa giải. Triều Tiên liên tục chỉ trích và chế nhạo ông Moon lẫn chính quyền của ông, và năm ngoái, nước này đã cho nổ tung một văn phòng liên lạc xuyên biên giới được xây dựng trên lãnh thổ của mình.
Trở lại với những vụ kiện tụng ồn ào liên quan đến cựu Tổng thống Trump, theo Reuters, bản cáo trạng gian lận thuế được công bố hôm thứ Năm ngày 1 tháng 7 vừa qua, chống lại kế toán viên lâu năm của ông Trump là Alan Weisselberg, đe dọa vì giám đốc điều hành 73 tuổi này với nhiều năm tù giam và cũng có khả năng gây áp lực nặng nề, ảnh hưởng không nhỏ đến cựu Tổng thống Mỹ. Các công tố viên cáo buộc Weisselberg, giám đốc tài chính của Trump Organization, đã trốn hơn 900.000 đô la tiền thuế trong một phần tiền lương hàng năm, tiền thưởng vào các kỳ nghỉ. Tổng cộng thu nhập che giấu là 1,76 triệu đô la Mỹ để hưởng các quyền lợi bao gồm căn hộ, xe hơi sang trọng. Ngoài ra, ông ta cũng đối mặt với cáo buộc nhận 133.000 đô la Mỹ tiền hoàn thuế không đúng quy định. Công cuộc điều tra này được cựu Tổng thống Trump tái khẳng định là một cuộc săn phù thủy chính trị. Mặc dù ông Trump không phải đối mặt với bất kỳ cáo buộc nào trong phiên tòa tuần này, nhưng giới truyền thông cho rằng cuộc điều tra đối với giám đốc tài chính Weisselberg sẽ kiểm tra được lòng trung thành của nhân viên thân cận của ông Trump. Bởi lẽ mục đích của cuộc điều tra không chỉ xoay quanh tội danh trốn thuế của cá nhân giám đốc tài chính, mà còn mở rộng phạm vi hơn về cả tập đoàn Trump Organization. Được biết, ông Weisselberg đã làm việc cho ông Trump trong gần 5 thập kỷ. Cập nhật diễn biến tại phòng xử án Manhattan vào thứ Năm 1 tháng 7 vừa qua, ông Weisselberg đã không nhận tội và trong một tuyên bố ngắn gọn, các luật sư của ông ta cho biết ông ta sẽ chống lại các cáo buộc trước tòa. Theo Reuters, Weisselberg phải đối mặt với 14 cáo buộc khác nhau, bao gồm gian lận thuế và âm mưu lừa đảo. Mức án cao nhất mà ông Weisselberg phải đối mặt trong các tội danh là 15 năm tù. Tổ chức Trump bị buộc tội với 10 tội danh bao gồm gian lận thuế và làm sai lệch hồ sơ kinh doanh, có thể dẫn đến các hình phạt tài chính. Hiện tại, ông Trump không chỉ đau đầu với sự vụ kiện tụng mới này, mà cuộc điều tra của Tổng chưởng lý New York Letitia James nhắm thẳng vào cựu Tổng thống, cũng đang thăm dò hoạt động kinh doanh của ông Trump. Tiếp nối những câu chuyện của giới tỷ phú, thưa quý vị, nếu như tỷ phú Donald Trump đang phải đau đầu với các cuộc kiện tụng dính líu đến mình, thì tỷ phú Jeff Bezos có lẽ đang nhấp nhổm vì đối thủ của ông Richard Branson, người sáng lập Virgin Galactic, tuyên bố sẽ bay vào vũ trụ trước ông Bezos trên chuyến bay thử nghiệm tiếp theo vào ngày 11 tháng 7 của hãng này. Tin tức được đưa ra chỉ vài giờ sau khi tỷ phú Jeff Bezos công bố sẽ có mặt trên chuyến bay đầu tiên của tên lửa Blue Origin cùng với anh trai của mình và nữ phi công huyền thoại 82 tuổi Wally Fung vào ngày 20 tháng 7. Với mục tiêu sẽ đánh bại Jeff Bezos, tỷ phú Richard Branson đã tuyên bố sẽ khởi hành trước chuyến bay thử nghiệm có người lái đi vào không gian thứ tư của hãng Virgin Galactic vào ngày 11 tháng 7, sớm hơn Jeff Bezos 9 ngày. Điều thú vị là ông Branson cũng sẽ có mặt trong phi hành đoàn 6 người, với những người còn lại đều là nhân viên của Virgin Galactic. Mặc dù đã sắp bước sang tuổi 71, nhưng đối thủ của tỷ phú Jeff Bezos khẳng định ông vẫn khỏe mạnh và đủ sức để bay ngay khi các kỹ sư cho phép. Trước đó, sau chuyến bay thử nghiệm thành công vào tháng 5, Cục Hàng không Liên bang Mỹ đã cho phép Virgin thực hiện thương mại hóa các chuyến bay lên vũ trụ vào cuối tháng 6. Tàu tên lửa đầu tiên chở đầy đủ phi hành đoàn sẽ phóng từ New Mexico. Chuyến bay vào ngày 11 tháng 7 sắp tới được kỳ vọng sẽ giúp hãng Virgin Galactic mang lại trải nghiệm độc đáo nhất cho phi hành đoàn và mục tiêu là các khách hàng tiềm năng trong tương lai. Theo kế hoạch, chuyến bay thử nghiệm tiếp theo của hãng thực hiện nhiệm vụ đánh giá sự thoải mái của chỗ ngồi, trải nghiệm không trọng lượng và tầm nhìn ra trái đất trong cabin không gian. Tại Canada lúc này đang ngập trong làn sóng phẫn nộ của người dân khi lần lượt những ngôi mộ không tên của trẻ em bản địa đã được phát hiện ra. Thậm chí vào ngày Quốc khánh Canada 1 tháng 7 vừa qua, đám đông phẫn nộ đã tập trung tại cơ quan lập pháp Manitoba và hợp sức kéo đổ bức tượng của nữ hoàng Victoria và nữ hoàng Elizabeth đệ nhị. Những thành viên tham gia biểu tình đã mặc áo sơ mi màu cam để tôn vinh những đứa trẻ bản địa được gửi đến các trường nội trú phạm tội ác diệt chủng văn hóa của đất nước. Nhóm biểu tình đã dùng vải che bức tượng và in những dấu tay màu đỏ lên khắp tượng, sau đó lật đổ và để lại một tấm biển có nội dung "Chúng ta đã từng là trẻ em, hãy mang chúng về nhà". Một bức tượng nhỏ hơn của nữ hoàng Elizabeth cũng bị lật đổ ở phía đông của khu đất. Cả hai bức tượng hoàng gia đều được coi là đại diện cho lịch sử thuộc địa của đất nước. Một cuộc điều tra kéo dài 6 năm về hệ thống trường học nội trú của Canada, nơi buộc nhiều trẻ em bản địa phải tách khỏi gia đình của mình, đã được kết luận vào năm 2015. Theo đó, kết luận điều tra cho rằng hệ thống trường học này đã gây ra tội ác diệt chủng văn hóa. Năm 2008, chính phủ Canada đã chính thức xin lỗi về hệ thống này. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 3 tháng 7 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.